Sau 12 năm tráo đổi trẻ sơ sinh theo thói quen và chỉ để giải trí, giờ đây Elizabeth EA đã thú nhận mọi tội lỗi của mình trên giường bệnh. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Các y tá, hộ lý được xem là những người chăm sóc của bệnh viện và có nhiệm vụ khiến bệnh nhân cảm thấy an toàn và thoải mái nhất khi đang nằm viện. Bên cạnh đó, ngoài người mẹ, các hộ sinh cũng là người gần gũi, chăm nom những đứa trẻ sơ sinh nhiều nhất khi chúng mới chào đời. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy nhiên, nữ hộ sinh dưới đây đã chứng minh rằng mình chính là một con ác quỷ đuổi lút người. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nữ hộ sinh Elizabeth EA đã thú nhận tội lỗi của mình trên giường bệnh và cầu xin Chúa tha thứ cho tội lỗi nặng nề của mình. Nữ hộ sinh này từng làm việc tại Bệnh viện Giảng dạy Đại học UTH ở Zambia. Cô thú nhận rằng đã tự tay tráo đổi hơn 5.000 em bé trong suốt 12 năm làm việc. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Elizabeth EA, nữ hộ sinh có thú vui biến thái. Tôi bị ung thư giai đoạn cuối và tôi biết rằng mình sẽ chết sớm. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tôi muốn thú nhận tội lỗi của mình trước Chúa và trước tất cả những người bị ảnh hưởng, đặc biệt là những người sinh con tại UTH trong thời gian làm việc của tôi, cô nói. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Theo người phụ nữ này, hiện tại cô không còn muốn che giấu tội ác của mình nữa và quyết định sẽ công bố tất cả. Tôi không có gì để che giấu. Trong 12 năm tôi làm việc tại phòng hộ sinh ở UTH, tôi đã hoán đổi gần 5.000 em bé. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Elizabeth EA thú nhận. EA nói thêm rằng việc làm này đã trở thành một thói quen và cô thường làm điều đó để giải trí. Giờ đây cô ấy đã nhận ra việc làm của mình là sai trái và muốn được tha thứ. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cô thậm chí còn đổ lỗi cho ác quỷ sai khiến nên cô mới trở nên như vậy và luôn miệng nói rằng không muốn xuống địa ngục. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tôi đã khiến nhiều bà mẹ phải nuôi con của người khác và lạc mất con của mình. Tôi không muốn xuống địa ngục vì điều đó. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tôi thực sự xin lỗi vì đã phạm tội rất nhiều. Xin hãy tha thứ cho tôi bệnh viện nơi EA làm việc. Theo lời EA, những đứa trẻ sinh từ năm 1983 đến 1995 tại bệnh viện nên tự kiểm tra DNA nếu chúng trông khác với những anh chị em khác. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nếu bạn được sinh ra ở UTH trong khoảng thời gian từ 1983 đến 1995 thì bố mẹ bạn có thể không phải là cha mẹ ruột của bạn. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tôi đã hình thành thói quen hoán đổi những đứa trẻ mới chào đời chỉ để cho vui. Hãy nhìn anh chị em của bạn thật kỹ, ví dụ như mọi người đều là da trắng còn da bạn ngăm đen, bạn chính là đứa trẻ bị hoán đổi và tôi xin lỗi vì điều đó, EA nói thêm. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Việc làm của EA đã khiến nhiều người phẫn nộ. Không ai nghĩ rằng mỗi nữ hộ sinh lại có thể xem việc tráo đổi trẻ em là niềm vui. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Các cư dân mạng đã gọi cô là ác quỷ đuổi lút người và cảm thấy sợ hãi về thương thế của mình vì biết đâu ở ngoài kia vẫn còn vài hộ sinh có thú vui tráo đổi trẻ em như EA nữa. Theo Dung, Thế giới trẻ. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel.